Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh của mình. Hôm nay mình chia sẻ cách làm đơn giản này để giúp cho những cây hoa lan khi chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà, cây sẽ phát triển nhanh hơn. Nhất là đối với những cây hoa lan khi chúng ta trồng lại hoặc thay chậu, cây sẽ nhanh phát triển, mau có được những mầm hoa. Giúp cho các bạn có được nhiều bông hoa đẹp rực rỡ hơn với một cách làm rất đơn giản. Đối với những cây hoa lan, khi các bạn đã thay chậu trong một khoảng thời gian, những chiếc lá có thể sẽ phát triển tốt và những chiếc rễ trên không vẫn phát triển. Nhưng những chiếc rễ trong chậu vẫn có và phát triển rất yếu ớt. Do chất trồng và rễ của cây đã bị nhiễm nấm bệnh, về lâu dài cây sẽ dần kém phát triển đi, lá dưới đây sẽ bị khô lại, sẽ không bao giờ có được những bông hoa từ những cây hoa lan như vậy. Cách làm đơn giản của mình chính là sử dụng những cây quế khô. Các bạn có thể tìm mua ở những tiệm bán thuốc bắc hoặc những cửa hàng bán đồ gia vị đều có những loại này. Hoặc là chúng ta có thể mua những loại bột quế đã được xay nhuyễn. Trong bột quế có chứa nhiều vitamin A, canxi, kali, mangan, sắt, kẽm, magie và đặc biệt là có tính oxy hóa rất cao. Khi chúng ta làm điều này trên những cây hoa lan, cây sẽ được kháng khuẩn và luôn được bảo vệ, có được những bông hoa tươi đẹp rực rỡ hơn. Các bạn sẽ xay nhuyễn ra. Và mình sẽ cho vào lọ thủy tinh để bảo quản. Để hạn chế những trường hợp những cây lan khi chúng ta thay chậu trong một khoảng thời gian dài, cây vẫn không có được mầm hoa, mình sẽ thực hiện ngay từ lúc đầu đối với những cây lan vừa mới mua về. Và cách làm này sẽ giúp cho những bạn không có nhiều kinh nghiệm trong trồng hoa lan, chúng ta vẫn có thể giúp cho cây khỏe mạnh và luôn có được những mầm hoa phát triển. Bỏ hết những lớp rêu này. Sau đó chúng ta sẽ cắt bỏ hết những rễ bị hư. Đối với hoa lan, phần lõi rất quan trọng. Khi cây bị nhiễm nấm bệnh, những chiếc lõi này rất dễ bị hư, dẫn đến những chiếc rễ trong chậu sẽ kém phát triển, và về lâu dài thì cây ngưng quá trình trao đổi chất và giảm khả năng sinh trưởng, cây sẽ kém phát triển đi. Dùng vỏ bọc quế cho vào phần lõi. Trong bọc quế có tính kháng khuẩn, có tính oxy hóa cao, sẽ giúp cho cây của chúng ta ngăn ngừa nấm bệnh và bảo vệ cho những chiếc rễ này khỏi vi khuẩn và nấm bệnh rất tốt. Sau đó các bạn chuẩn bị sẵn những chậu thoát nước tốt. Mình sẽ dùng vỏ gỗ thông. Trong vỏ gỗ thông có chứa resin, có tính kháng khuẩn rất cao, sẽ rất tốt khi chúng ta trồng những cây hoa lan.
Đặt cây vào chậu. Cho vỏ gỗ thông vào xung quanh. Sau đó dùng một thìa nhỏ bột quế, các bạn sẽ cho vào phần gốc cây. Mình sẽ tưới nước cho chậu cây. Các bạn vừa tưới vừa xoay để giúp cho phần chất trồng được ẩm đều. Đặt chậu cây vào đây trong khoảng thời gian 15 phút. Đối với những cây khi các bạn đã thay chậu thì chúng ta sẽ bỏ những chiếc lá khô này ra. Dùng một thìa nhỏ bột quế, các bạn sẽ cho vào trên mặt chậu. Tưới nước đều chậu cây. Sau đó chúng ta sẽ để vào chậu nước trong khoảng 15 phút. Sau 15 phút trôi qua, các bạn sẽ lấy chậu cây ra. Với cách làm đơn giản này, cây của chúng ta sẽ luôn được bảo vệ khỏi nấm bệnh và vi khuẩn gây hại trong chất trồng và bộ rễ, giúp cho những cây lan khi các bạn trồng lại hoặc thay chậu, cây của chúng ta nhanh được phục hồi và mau phát triển hơn. Khi đã trồng xong, sẽ đặt chậu cây ở những nơi có ánh sáng nhẹ, thoáng gió. Chúng ta hạn chế đặt cây ở những nơi có nắng chiếu trực tiếp lên lá, sẽ làm cho những chiếc lá này dễ bị vàng và cây kém phát triển. Vì trong quá trình trồng chưa có những rễ mới xuất hiện, nên các bạn có thể dùng nước vo gạo hoặc là nước từ bột vỏ trứng để chúng ta bổ sung đều đặn 2 tuần một lần. Không nên dùng 2 ngày liên tiếp, vì những chất hữu cơ đó mặc dù rất an toàn, nhưng khi chúng ta sử dụng với một liều lượng phù hợp và đúng thì cây sẽ nhanh phát triển. Còn nếu các bạn sử dụng trong một khoảng thời gian ngắn và nhiều lần thì cây sẽ khó hấp thụ được các chất dinh dưỡng cần thiết. Trong nước vo gạo và nước từ bột vỏ trứng đều có chứa kali và phosphor ở dạng hữu cơ hoàn toàn tự nhiên. Khi các bạn sử dụng, cây của chúng ta nhanh chóng sẽ có được những mầm hoa, mau phát triển, hoa nở tươi đẹp và dồi dào hơn. Vậy là chỉ bằng những cách làm vô cùng đơn giản, từ những tính kháng khuẩn có trong vỏ bọc quế và tính oxy hóa cao, sẽ giúp cho những cây hoa lan khi chúng ta trồng lại, cây sẽ hạn chế được nấm bệnh và vi khuẩn có trong chất trồng và bộ rễ, giúp cho cây của các bạn luôn phát triển nhanh. Mình xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình, các bạn nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công trong việc trồng và chăm sóc những cây hoa lan tại nhà.